Sau khi chuyện của nhóm Trần Bộ Lôi xảy ra, Trương Hồng Thành biết rằng hôm nay bản thân không thích hợp để đi làm thủ tục. Thay thế việc đi xuống địa phương, rất nhanh, tin đồn về việc trưởng khoa phụ trách thanh niên chỉ cố tình nhắm vào toàn bộ con em nhà máy cơ khí trong danh sách đi xuống địa phương đã nhanh chóng lan truyền khắp nhà máy. Trước cửa văn phòng lãnh đạo, đông nghịt các bậc phụ huynh công nhân đang làm loạn. Trong nhà máy, cả sếp tổng và sếp phó cũng tức đến mức run rẩy cả người. Sáng ngày hôm sau, một cuộc điện thoại đã gọi đến chỗ trưởng ban thanh niên trí thức huyện. Khi các anh xử lý vấn đề con em nhà máy cơ khí đi cắm bản, tại sao không bàn bạc với công đoàn huyện? Thật là làm càn. Về việc con em nhà máy rốt cuộc có phải đi vùng Đông Bắc hay không, các bên vẫn đang tranh cãi và thương lượng. Mà kẻ thực sự gây ra chuyện này là trưởng khoa Lý. Kết quả xử lý ông ta là điều được thống nhất sớm nhất. Số ít những thanh niên nam nữ có tư cách vào làm tại nhà máy đã trở thành những viên ngọc quý trong mắt mọi người. Trương Hồng Thành chính là một trong số đó. Anh buộc phải đến huyện một lần nữa. Đồng nghiệp ở bệnh viện của Bùi Thục Tĩnh đã giới thiệu cho anh một cô gái trên huyện. Lúc đầu Trương Hồng Thành không định đi, nhưng anh đã gửi bức ảnh cho Hồ Bành Tử ở thời không bên kia xem. Tên Hồ Bành Tử rảnh rỗi lấy ảnh của cô gái người ta, lên mạng tìm kiếm. Kết quả là xảy ra chuyện rồi. Cả hai đều từng nghĩ nơi Trương Hồng Thành đang ở chỉ là một thế giới trong sách, hoặc là một dòng thời không khác. Nhưng Hồ Bành Tử lại tình cờ tìm thấy cùng một bức ảnh và họ tên đó. Dựa theo phân tích thời gian cụ thể, cô gái này vốn dĩ sắp sửa mất rồi. Từ 9 giờ tới ngày 26 tháng 6 năm 1972 đến ngày 28 tháng 6, mưa lớn liên tục suốt 2 ngày 2 đêm, phá hủy hoàn toàn các dấu vết tại hiện trường. 2 ngày sau, lũ quét làm sập đập cầu Lục Giác, vùi lấp 2 ngôi làng tự nhiên. Nếu 2 tiếng nữa thực sự có mưa bão trút xuống, thì điều đó chứng tỏ nơi này không chỉ là một thế giới trong sách, mà là một nhánh thời không hoàn chỉnh. Trương Hồng Thành đã đến sớm, còn đồng chí Dư Thu Lệ thì xuất hiện đúng giờ. Người trung gian chỉ giới thiệu sơ qua cho 2 người một chút, rồi để lại không gian riêng cho 2 người trẻ. Người này sao lại hơi khác so với trong ảnh thế nhỉ? Vẻ ủy mị, tự ti kiểu Thương Xuân Tiếp Thù đó biến đâu mất rồi? Đồng chí Trương Hồng Thành, anh thấy tôi thế nào? Khá tốt nhưng không hợp với tôi. Anh thấy tôi không hợp với anh sao? Đừng nghĩ nhiều quá. Tôi thấy cô không hợp để xem mắt với bất kỳ ai cả. Tại sao? Bởi vì thực ra cô chỉ đang chơi đùa thôi. Sao anh nhìn ra được vậy? Bởi vì tôi cũng đang chơi đùa thôi. Đừng có há hốc mồm ra như thế, coi chừng muỗi bay vào đấy. Sau khi ra về, Trương Hồng Thành chuẩn bị về nhà ngay, vì mây đen trên trời đã tan đi. Xem ra tối nay sẽ không mưa rồi. Uổng công một chuyến. Sự kinh hoàng và tuyệt vọng dâng lên trong lòng cô ấy. Cô ấy úa kêu lên, cố gắng giao tiếp với đối phương, nhưng đối phương lại cố chấp kéo cô ấy đi, tiến về phía trước trên nền đất bùn. Tiếp trước khi mọi người tìm thấy Dư Thu Lệ, áo và quần của cô ấy đều bị lột sạch. Do sự hạn chế về công nghệ điều tra thời bấy giờ, phía cảnh sát không có thêm manh mối nào, nên luôn xác định nghi phạm là nam giới. Nhưng lúc này, người đang kéo Dư Thu Lệ đi rõ ràng là một phụ nữ trẻ. Tao với mày thân thiết như thế, mày rõ ràng biết tao thích anh ấy, nhưng tại sao mày lại không chịu ngoan ngoãn đi xuống nông thôn? Tại sao mày lại đi xem mắt với anh ấy? Bây giờ anh ấy không cần tao nữa rồi. Không cần tao nữa rồi. Nhưng tao đã trao mọi thứ cho anh ấy. Đáng lẽ tao đã được ở bên anh ấy. Lẽ ra tao đã có thể ở lại thành phố rồi. Tại sao lại chen chân vào? Tao đã 2 tháng không thấy đến rồi, mày hiểu không? Con của tao không thể không có cha. Dư Thu Lệ, mày phải chết. Phải chết thôi. Dư Thu Lệ vạn lần không ngờ tới, người tấn công mình lại chính là bạn cùng bàn thời cấp 3. Thái Tiểu Tĩnh thích Ngưu Trạch Dũng. Cô ấy đương nhiên biết rõ. Ngưu Trạch Dũng cũng lén lút qua lại với Thái Tiểu Tĩnh. Cô ấy lại càng hiểu rõ hơn. Nhưng cô cũng không ngờ đối tượng xem mắt thứ 2 của anh ta không đến, mà thay vào đó là Ngưu Trạch Dũng mạo danh người đó. Để trút giận cho bạn thân, Dư Thu Lệ đã cố tình xoay Ngưu Trạch Dũng như trong chóng. Sau đó cô đã kể chuyện này cho Thái Tiểu Kim. Không ngờ sự việc lại diễn biến thành thế này. Ngưu Trạch Dũng kiên quyết đòi chia tay với Thái Tiểu Kim. Mà Thái Tiểu Kim lúc này chắc là đã mang thai rồi. Trương Hồng Thành băng qua màn mưa chạy như bay.
anh không đi dọc theo con đường Dư Thu Lệ về nhà để tìm kiếm trên đường, mà chạy thẳng đến cái ao nơi xảy ra vụ án năm xưa. Là giày của Dư Thu Lệ, quả nhiên đã xảy ra chuyện. Chạy thêm khoảng 1 phút nữa, nhờ ánh chớp trên bầu trời, anh nhìn thấy bên bờ ao có một bóng người thấp bé đang đẩy một người đang vùng vẫy yếu ớt xuống ao. Đang làm gì thế? Đứng lại. Cô ta biết mình căn bản không phải là đối thủ của nam đồng chí này, liền bỏ chạy ra xa. May mà Trương Hồng Thành bơi lội cũng khá giỏi, độ sâu của ao cũng không lớn. Anh nhanh chóng đưa Dư Thu Lệ vớt lên từ dưới ao. May mà Dư Thu Lệ chỉ bị hạ thân nhiệt nhẹ. Dư Thu Lệ ngẩng đầu nhìn bóng dáng cao lớn trong màn mưa, chỉ cảm thấy tim mình bỗng chốc đập thình thịch. Trương Hồng Thành, cảm ơn anh vừa rồi đã cứu tôi. Cô đừng nghĩ nhiều, tôi nhảy xuống chủ yếu là để cứu cô thôi. Thái Tiểu Tĩnh đã bị bắt tại bến xe khách. Qua kiểm tra sau đó, quả nhiên phát hiện Thái Tiểu Tĩnh đã mang thai. Đến lúc tảng sáng, gã Tồn Ngưu Trạch Dũng cũng bị bắt giữ. Cha mẹ họ Dư xách theo 3 hộp sữa bột mạch nha, 4 lọ đồ hộp và 4 cân táo đến nhà họ Trương. Đối với Trương Hồng Thành, vì hành động đã cứu con gái mình, thể hiện sự cảm kích muôn vàn. Cha của Vu Thu Lệ còn muốn đưa cho Trương Hồng Thành 200 tệ, nhưng Trương Hồng Thành nhất quyết không chịu nhận. Mưa lớn trút xuống dòng dã suốt 2 ngày. Chuyện của Thái Tiểu Tĩnh và Ngưu Trạch Dũng cũng có kết luận vào đúng ngày trời tạnh. Thái Tiểu Tĩnh đáng lẽ bị tuyên 20 năm thì nay chỉ còn 5 năm. Ngưu Trạch Dũng được đưa xuống cắm bản tại nơi mà Thái Tiểu Tĩnh đang thụ án. Điều này chủ yếu là do nhà họ Vu đã giữ kín miệng vào phút chót. Nhà họ Ngưu độc đinh 3 đời đã nhường sức công tác của Ngưu Trạch Dũng cho Vu Thu Lệ. Trong đầu Trương Hồng Thành chỉ toàn là một chuyện khác. Vì chuyện của Vu Thu Lệ đã chứng minh thế giới này là một dòng chảy thời gian. Vậy nên nếu Hồ Bành Tử không tra nhầm, ngày thứ 2 sau khi tạnh mưa, tức là ngày mai, tại khu vực miền núi phía Tây huyện sẽ có 2 ngôi làng bị lở đất vùi lấp, khiến hơn 700 người bị mất và thương vong. Tâm trạng Trương Hồng Thành vô cùng nặng nề. Tuy anh không phải là người theo chủ nghĩa anh hùng, nhưng anh thấy mình vẫn cần phải làm gì đó. Dù Lý Vĩnh Trung ở ban thanh niên trí thức huyện đã bị xử lý, nhưng chuyện của mấy thanh niên trí thức trong xưởng vẫn chưa ngã ngũ. Bởi vì suất của bọn Trần Bộ Lôi đã được báo cáo lên thành phố rồi. Nếu cứ làm loạn lên mà sửa được, thì không biết sẽ có bao nhiêu người bắt chước theo. Về việc này, lãnh đạo nhà máy khi thấy bọn Trần Bộ Lôi, đương nhiên là khuyên nhủ hết lời, cố gắng xoa dịu họ. Mấy đứa ra ngoài giải khuây chút cũng tốt. Báo cáo chủ nhiệm, chúng em không quên ý nguyện ban đầu, nghiêm túc thực hiện trách nhiệm thanh niên. Chúng em tự tổ chức đi hành quân dã ngoại, đồng thời đi tiếp nhận giáo dục từ tầng lớp bần nông. Được rồi. Trên đường chú ý an toàn. Bây giờ đúng là ai cũng có thể vơ vào 2 chữ dã ngoại. Rõ ràng là đám trẻ này không ngồi yên được, muốn về nông thôn dạo chơi, nên tìm đại một cái cớ để tìm tôi thanh toán tiền xe và tiền ăn. Nơi Trương Hồng Thành kéo mấy người bạn học đi cùng chính là đập thủy lợi núi Hoàng Ngưu. Trước đây tớ cứ thấy sông núi ở huyện Đào Lâm mình chẳng có gì thú vị cả, nhưng đến lúc sắp sửa phải đi rồi, lại cảm thấy có chút luyến tiếc.